Xin chào, lại là Hà đây. Vụ chia tay Triệu Đô Amber Heard và Johnny Depp làm tiêu tốn bao giấy mực của báo chí vừa khép lại, gợi nhắc cho Hà về bộ phim đình đám một thời của cô nàng xinh đẹp. Tựa phim, tất cả các chàng trai đều yêu Mandy Lane. Vậy Mandy Lane là ai mà khiến bao người say đắm? Nam thì thầm thương trộm nhớ, nữ thì đau đớn vì ghen. Thật sự cô ấy quá tuyệt, nàng là nữ thần thanh xuân của trường trung học Texas. Chỉ thấy bóng dáng yêu kiều của cô gái từ xa, mọi người đều phải mê mẩn cô nàng. Ấy vậy mà nàng lại thân thiết với một anh chàng rất đỗi phình phường, Emmett gầy nhom. Hàng ngày, Emmett lẽo đẽo theo Mandy trên khắp mọi nẻo đường. Một hot boy giàu có để mắt đến Mandy, anh muốn mời nàng đến dinh thự gia đình tham gia bữa tiệc hồ bơi do gia đình tổ chức. Thấy trai đẹp lại giàu muốn tiếp cận mình, Mandy cũng khá là quan tâm nhưng nàng chỉ thật sự gật đầu đồng ý khi thiếu gia kia cho phép Emmett theo cùng. Tiệc bể bơi nên ai cũng ăn mặc thoáng mát hấp dẫn. Khi phải lột bỏ lớp áo của mình, Emmett ngại ngùng nhìn cơ thể đồi ươi, lông lá gầy nhách của mình trong gương. Thật là mất tự tin quá đi mà. Đang buồn thiu vì mình không được hấp dẫn cho lắm, thì Emmett nhìn thấy thiếu gia giàu có kia đang tiếp cận Mandy. Anh ấy muốn chiêm ngưỡng bộ đồ hai mảnh ẩn sau lớp áo của Mandy, nhưng cô không đồng ý. Để giải thoát cô bạn xinh đẹp khỏi tình huống tế nhị, Emmett dùng súng bắn nước nhắm vào gã thiếu gia kia. Hắn tức giận vì con kỳ đà cản mũi, gã lôi thẳng anh chàng phá đám gầy gò xuống nước dạy cho hắn một bài học. Chỉ đến khi cô gái của chúng ta lên tiếng, Emmett mới được giải thoát khỏi những trò bựa do công tử nhà giàu bày ra để lăng nhục mình. Xấu hổ không biết để đâu cho hết, Emmett leo thẳng lên mái nhà ngồi ngắm thương tích của bản thân. Bỗng nhiên, chàng công tử ngà ngà say leo lên ngồi cùng tâm sự mỏng. Emmett láu cá tranh thủ cơ hội để phục thù. Anh chàng múa mỏ khuyên thiếu gia can đảm nhảy từ trên cao xuống để lấy le với người đẹp. Tin tao đi, Mandy rất thích những anh chàng đặc biệt dám làm những điều khác biệt. Nghe lời xúi dại của Emmett, gã kia bay như người rơi xuống hồ bơi, rồi đen đuổi đập thẳng vô thành bể bơi chính thức thăng thiên. Từ sau sự vụ đó, mọi người đều cho rằng chính Emmett gây ra cái chết của bạn mình. Để tránh bị liên lụy, Mandy bossy Emmett. Nàng nghỉ chơi anh ra và va vào chơi với những người bạn giàu có khác. Để mặc Emmett đuổi theo mình, Mandy chỉ muốn kết thúc nhanh mối quan hệ của cả hai. Trong trường, có một hội toàn con nhà giàu. Red muốn mời Mandy đến thăm trang trại của gia đình để tìm cách chui vào quần cô gái. Anh nhờ các cô bạn gái của mình thuyết phục Mandy tham gia cùng nhóm. Những thằng con trai khác trong nhóm này thậm chí còn đánh cược xem đứa nào sẽ là người đầu tiên thành công hái được hoa của nữ thần. Trong phòng thay đồ dành cho nữ, các cô bạn mới quen tìm cách rủ dê Mandy đi quẩy cùng bọn họ tại trang trại của Red. Khi nhận được cái gật đầu của Mandy, các cô gái lập tức thông báo cho nhóm của mình, khiến các anh chàng cực kỳ phấn khích. Đêm đó, Mandy về nhà xin phép gia đình đi chơi cùng nhóm bạn. Sau khi thu dọn hành lý, cô gái thay đồ mà không hề hay biết có kẻ đang rình rập theo dõi mình từ xa. Sáng hôm sau, cả bọn lái xe đến nông trang của Red. Trên đường đi, những người bạn trẻ bày đủ thứ trò tinh quái. Nào là khoe hàng đánh lạc hướng anh chàng ở trạm xăng để lấy trộm thùng bia cho đến đá cỏ, rồi đốt lò trên xe khiến Mandy cực khó chịu. Cô bỏ xuống xe đi bộ cho nó lành, thì một thằng bạn đi theo. Nó nói rằng nó rất tôn trọng phụ nữ, ABK các kiểu, cho nó nắm tay chút thôi cho khỏi lạc trôi giữa chốn không người. Mandy nghe cũng ổn nên cô cũng đồng ý. Sau khi nắm được tay Mandy, anh chàng lại muốn gần nàng thêm chút nữa, thế là cô gái đành quay đi né tránh nụ hôn vồ vập của thằng bạn. Lúc này, gác người làm vườn của Red đến trên một chiếc xe tải. Anh ta được cử đi đón mọi người. Vừa đến nơi, cả bọn lao xuống hồ đùa giỡn. Riêng Mandy thì chọn chạy bộ một mình ngắm cảnh đồng quê tuyệt đẹp. Đang tha thẩn trên đường thì Mandy nhìn thấy có vệt đỏ như máu trên đám cỏ, nó dài dài trên đường mòn làm cô sợ hãi. Mandy quyết định quay lại hồ tham gia cùng bạn bè. Nhìn người đẹp trong bộ đồ tắm, cả bọn trầm trồ không ngớt trước vẻ đẹp xuất sắc của Mandy. Đúng thật là một nữ thần. Không khí lúc này được khuấy động, cả bọn hú hét đùa giỡn xịt cả khói tai. Đang vui thì một con rắn từ đâu lao tới, táp vào Mandy. Đến bọn rắn nó cũng khoái người đẹp, nhưng Gat đã nhanh tay bắn nó. Cả bọn lũ lượt lên bờ kết thúc cuộc vui dưới nước. Họ về nhà khui bia uống. Lúc này, một vài người bỏ ra ngoài đánh mánh lẻ cùng nhau, hai đứa chui vào chuồng gia súc gần đó chơi riêng. Dân chơi nửa mùa nên đang chơi thì anh chàng đau bụng bỏ chạy, để lại cô nàng một mình trong chuồng cỏ. Cô gái lo lắng ngồi đợi anh yêu, nhưng chờ mãi không thấy bạn trai đâu mà chỉ có một tên điên bận đồ đen xuất hiện. Dí cái của nợ vào miệng mình cho đến khi chảy máu rồi nhấn mấy phát, khiến cô há hốc mồm ngất xỉu. Lúc này, cô bạn gái còn lại đã bỏ vào phòng tắm gần đó và để lại Mandy một mình với ba chàng trai. Ai trong số họ cũng muốn may mắn ở cùng Mandy. Chợt đèn vụt tắt, một anh chàng đành phải ra ngoài kiểm tra máy phát điện. Anh khác thì vào phòng tắm giúp đỡ cô bạn kia đang mắc kẹt bên trong và Mandy thì đi cùng anh chàng còn lại. Anh ta tranh thủ đụng chạm Mandy, nhưng cô gái của chúng ta không đồng ý. Vậy thì em đồng ý đi cùng bọn tôi để làm gì? Anh ta cáu kỉnh gắt lên. Sau khi đề nghị mãi mà không cô gái nào chịu ở cùng mình, thằng bé ôm cây súng ngắn thất vọng leo lên xe bán tải bỏ đi. Khi lái đến bên hồ, anh ta thấy cô bạn gái mất tích nãy giờ đang ngồi thẫn thờ nhìn sông. Nhưng khi đến gần, anh chàng tá hỏa phát hiện ra cô gái đã chết và chính anh ta cũng bị một kẻ bịt mặt tấn công từ phía sau. Đêm đó, cả bọn ngồi trong nhà đều nghe thấy tiếng súng, nhưng họ đều cho rằng anh chàng kia đang dùng súng bắn chim cho vui. Gat cảnh báo mọi người tránh xa súng ống, nếu không anh sẽ báo cáo cho ba mẹ của Red, chủ nhân của trang trại. Lúc này, nhân vật bí hiểm của chúng ta đã lộ diện. Thì ra, đó chính là Emmett. Từ sau cái chết của tay thiếu gia kia, cuộc sống của Emmett trở nên khốn khổ. Anh liên tục bị bắt nạt, mọi người đều xa lánh và chế giễu anh ta.
Tệ nhất là anh bị Mandy bỏ rơi. Emmett căm thù cái lũ nhà giàu đã dụ dỗ Mandy rời xa anh. Vậy là Emmett tiếp cận từng người trong nhóm bạn tiễn họ lên đường. Sáng hôm sau, Emmett đột nhập vào nhà trong khi Gat đang ở trên lầu. Anh đến gần Mandy đang ngủ và vuốt ve mái tóc của cô, để lại những vết máu trên tóc cô. Mandy thức dậy thì nhìn thấy dòng chữ thức dậy trên tủ lạnh. Sợ hãi, cả bọn quyết định rời khỏi nhà. Nhưng sau nhiều nỗ lực trốn chạy, họ đều bị hạ dưới tay của Emmett. Ở phút thứ 89, một nhân vật đã lật mặt. Chính là Mandy, thì ra cô ấy cùng phe với Emmett. Khi cô bạn lao về phía Mandy, mong được cô nàng cứu giúp khi đang bị rượt đuổi bởi Emmett, thì Mandy giang tay chào đón cô bạn với một con dao vào bụng. Cô bạn gục xuống trong ánh mắt ngạc nhiên quá đỗi. Rũ sạch máu trên tay, Mandy chào Emmett, làm gì mà lâu thế bạn yêu? Bọn họ vốn dĩ định bụng xử lý hết bọn bạn giàu có kia, rồi sau đó cả hai sẽ chết cùng nhau. Khi cả hai định uống thuốc đã chuẩn bị sẵn thì Mandy nhanh tay vứt những viên thuốc của mình đi. Nghe tiếng kêu cứu của Mandy, Gat bắn vào Emmett. Tức giận, Emmett lao vào đâm anh ta nhưng Mandy đã đẩy Emmett ra khỏi Gat rồi bỏ chạy. Trong lúc rượt đuổi, cả hai rơi xuống một miệng hố chứa đầy bùn và xác gia súc thối rữa. Emmett cố gắng thuyết phục cô ấy tuân theo kế hoạch mà họ đã vạch ra, nhưng Mandy từ chối. Mandy lấy một mảnh gỗ để bảo vệ mình khỏi mũi dao của thằng bạn chí cốt. Cô đánh Emmett nhiều lần cho đến khi anh ta chết. Mandy quay lại chỗ Gat và quyết định bỏ qua anh ta. Đây sẽ nhân chứng ngoại phạm cho cô. Mandy dìu anh ta ra xe tải. Gat ngây thơ cảm ơn Mandy rối rít vì đã cứu anh và cho rằng cô ấy chỉ là nạn nhân. Vậy thì lý do vì sao mà Mandy và Emmett là làm những việc điên rồ như vậy? Nguyên nhân sâu xa là do họ đều là nạn nhân của đám đông. Emmett bị bắt nạt, Mandy thì liên tục bị theo đuổi, quấy rầy bởi cả nam lẫn nữ. Nhiều khi đối với bọn thần kinh thì lý do gây tội ác cũng cực kỳ đơn giản, chỉ một ánh nhìn khiêu khích thôi, có khi có đứa mất mạng như chơi. Xem xong thì cả nhà cho em xin một đăng ký, cộng một like nhé. Cảm ơn cả nhà. Bye bye cả nhà, hẹn sớm hội ngộ trong những tóm tắt phim sau.